Xin chào anh em. Giờ tôi sẽ mukbang cái tô phở trong bệnh viện 1,5 nha. Lúc này ăn trong bệnh viện 1,5 ăn cũng bài bản đấy. Rau tươi, rau của quân đội nấu. Ớt tươi. Ớt này quân đội mua. Bò quân đội mổ. Không, chắc mua anh em ạ. Quá xịn luôn. Cái này ngon hơn, ăn rẻ hơn bên ngoài đấy. Bò này ngon không? Thử ngon luôn đấy. Vô bò bắt. Này mọi người ăn chắc không thích.